Sóc Trăng được biết đến như thủ phủ của những ngôi chùa tháp, là điểm đến không thể bỏ qua của khách thập phương trong hành trình khám phá vùng đất miền Tây Nam Bộ. Mỗi ngôi chùa ở Sóc Trăng mang phong cách hoàn toàn khác nhau, trong đó không thể không nhắc tới chùa Bô Tum Vong Sa Sôm Rông, giới tượng Phật nằm lớn nhất Việt Nam. Chùa Sôm Rông tọa lạc tại số 367 Tôn Đức Thắng, phường 5, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng. Theo các vị sư kể lại, chùa Sôm Rông được xây dựng năm 1785, đã trải qua 12 đời trụ trì. Ban đầu là bằng tre lá tạm bợ, sau nhiều lần trùng tu đã khang trang như hiện nay. Về cái tên Sôm Rông, do trước đây vùng này có rất nhiều cây dại mang tên Sôm Rông mọc quanh chùa, từ đó chùa có tên loại cây này hàng trăm năm qua. Chùa Sôm Rông cũng được xây dựng theo kiểu kiến trúc giống như các chùa Khmer Nam Bộ khác với diện tích 5 hectare, bao gồm chánh điện, sala, nhà dành cho sư sãi và còn có thêm một thư viện sách có hơn 1.500 quyển, phục vụ cho các em học sinh, người dân và bà con Phật tử tại địa phương. Những công trình kiến trúc bên trong chùa được kết hợp hài hòa với nhau. Điểm ấn tượng nhất ở chùa là tượng Phật nhập Niết Bàn nằm lớn nhất Việt Nam với chiều dài 63m, chiều cao 22,5m, cân nặng 490 tấn, được xem là một trong những tượng Phật nằm lớn nhất Việt Nam hiện nay. Tượng được khởi công xây dựng từ tháng 10 năm 2017. Trong ý nghĩa phong thủy, thờ tượng Phật nằm mang lại sự thanh tịnh, bình an, ấm no cho hết thảy mọi người con của Phật, cũng như mọi chúng sinh mười phương ba cõi. Do được đặt trên bệ cao cùng với sự to lớn của bức tượng, nên từ thành phố Sóc Trăng có thể nhìn thấy bức tượng này từ xa hàng trăm mét. Thượng tọa Lý Đức, trụ trì chùa Sôm Rông cho biết, đây có thể xem là công trình tượng Phật Thích Ca lớn nhất trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng với những đường nét tạo hình đặc trưng của dân tộc Khmer. Công trình sẽ làm cho ngôi chùa tăng thêm tính độc đáo, góp phần thu hút đông đảo Phật tử và du khách trong và ngoài tỉnh, tạo thành điểm du lịch tâm linh của tỉnh nhà và vùng đồng bằng sông Cửu Long.